Tổng kết chuyến thăm Việt Nam từ ngày 14 tới ngày 16 tháng 12 năm 2013 của Ngoại trưởng John Kerry, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ đã ra thông báo cho biết chuyến đi lần này nhằm thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện và nêu bật sự chuyển biến sâu sắc quan hệ giữa Việt Nam và Hoa Kỳ trong thời gian qua, đồng thời thông báo kết quả chuyến viếng thăm qua các lĩnh vực bao gồm xây dựng năng lực hàng hải, hợp tác kinh tế, các vấn đề biến đổi khí hậu và môi trường, hợp tác giáo dục và thúc đẩy tôn trọng nhân quyền. Ngoại trưởng John Kerry đã tới thành phố Hồ Chí Minh hôm 14 tháng 12 năm 2013. Tại đây, ông Kerry đã dự thánh lễ tại nhà thờ Đức Bà, gặp gỡ các cán bộ, giảng viên trường kinh tế Fulbright tại Trung tâm Hoa Kỳ. Ngân sách hoạt động của trung tâm này do Vụ Văn hóa và Giáo dục Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ tài trợ. Ông Kerry cũng chứng kiến lễ ký kết giữa công ty GE của Mỹ và công ty Công lý của Việt Nam với dự án điện gió trên biển trị giá 92 triệu Mỹ Kim, dự định sẽ được triển khai tại Bạc Liêu. Ngày 15 tháng 12 năm 2013, tại điểm dừng ở huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau, ông Kerry đã phát biểu về vấn đề biến đổi khí hậu tại đồng bằng sông Cửu Long và vấn đề năng lượng sạch. Ông cũng công bố khoản viện trợ cho Việt Nam trị giá 17 triệu Mỹ Kim nhằm giúp người dân thích ứng và đối phó với tình trạng biến đổi khí hậu. Ngoại trưởng John Kerry từng là lính hải quân trong chiến tranh Việt Nam, giai đoạn năm 1968 tới năm 1969, từng chỉ huy tuần tra sông ở đồng bằng sông Cửu Long. Tại Hà Nội trong suốt ngày 16 tháng 12 năm 2013, Ngoại trưởng Kerry đã gặp một số lãnh đạo cao cấp phía Việt Nam như Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh, Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Chính phủ Việt Nam Nguyễn Tấn Dũng. Cũng như là của Việt Nam là thành viên của Tổ chức Thương mại Thế giới và gần đây nhất là việc đã xác lập cái quan hệ. Ngài đã đến thăm Việt Nam nhiều lần và lần này theo tôi được biết là rất tình personally involved in the health portfolio. Chúng tôi khẳng định chúng tôi coi trọng thúc đẩy ngài và cùng với ngài thượng nghị sĩ và nhiều người đã đi đầu trong việc ký hiệp định thương mại song phương trao cho Việt Nam quy chế. Very important to relations with the United States, which is and in other points such as the BTA, the. Thank you. Chúng tôi vui mừng nhận thấy là cái đánh giá cao cái đóng góp của Ngoại giao Mỹ đặc biệt là về normalizing bilateral relations. And I want to thank you and your team for. Chúng tôi khẳng định có những bước tiến rất quan trọng trong vấn đề. Actually, no, it's been more than that. Sau cuộc hội đàm riêng với Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh, hai phía đã có cuộc họp báo chung và đưa ra một số tuyên bố liên quan đến quan hệ hợp tác giữa hai nước. And there were very specific areas where we are deepening our bilateral relations. And today, our economic, our diplomatic, teaming with energy and enthusiasm. Tôi cũng đánh giá cao việc Cơ quan Viện trợ Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ đã ký hợp đồng triển khai đánh giá tác động môi trường tại điểm nóng Gia Cam, sân bay Biên Hòa, và việc UNICEF và Bộ Lao động Thương binh Xã hội cũng vừa ký MOU về hợp tác khắc phục hậu quả bom mìn. Ngài Ngoại trưởng và tôi cũng nhất trí hai bên sẽ tiếp tục đối thoại thẳng thắn, tích cực, xây dựng về những vấn đề trong quan điểm còn khác nhau, trong đó có vấn đề quyền con người. Chúng tôi cũng đã trao đổi về việc tăng cường hợp tác trong khuôn khổ diễn đàn khu vực và quốc tế và khẳng định ủng hộ sự đoàn kết và vai trò trung tâm của ASEAN trong cơ chế hợp tác cũng như trong một cấu trúc đang định hình trong khu vực. Về vấn đề Biển Đông thì chúng tôi cũng đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc đảm bảo hòa bình, ổn định, đảm bảo an ninh an toàn hàng hải. Chia sẻ quan điểm rằng những tranh chấp chủ quyền Biển Đông cần được giải quyết bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế, nhất là Công ước Luật Biển năm 1982. Các bên liên quan cần nghiêm túc thực hiện tuyên bố ứng xử của các bên tại Biển Đông DOC và sớm tiến tới xây dựng bộ quy tắc ứng xử COC giữa ASEAN và Trung Quốc. The growth program through which the United States will help support Vietnam's. Today, I am also pleased to announce $32.5 million in new U.S. assistance for maritime law enforcement in Southeast Asian states.
This assistance will include, among other things, training and new fast patrol vessels for Coast Guards. Building on existing efforts like the Gulf of Thailand initiative, this assistance will foster greater regional cooperation on maritime issues and ultimately provide the ability of Southeast Asian nations to carry out humanitarian activities and to police and monitor their waters more effectively. In particular, peace and stability in the South China Sea is a top priority for us and for countries in the region. We are very concerned by and strongly opposed to coercive and aggressive tactics to advance territorial claims. Claimants have a responsibility to clarify their claims and to align their claims with international law and to pursue those claims within international peaceful institutions. Those countries can engage in arbitration and other means of negotiating disputes peacefully. We support ASEAN's efforts with China to move quickly to conclude a code of conduct. And while a code of conduct is necessary for the long term, nations can also reduce the risk of miscommunication and miscalculation by taking steps today to put crisis prevention arrangements in place. That is an easy way to try to reduce tensions and try to reduce the potential for conflict. Nowhere is that kind of effort more necessary today than it is in the East China Sea. President Obama and I are obviously very concerned about recent actions that have increased tensions between China and Japan, and we call for intensified negotiations and diplomatic initiatives. Lastly, in discussing territorial disputes, I raised our deep concerns about China's announcement of an East China Sea Air Defense Identification Zone. This move clearly increases the risk of a dangerous miscalculation or an accident, and it could escalate tensions even further. I told the Deputy Prime Minister that the United States does not recognize that zone and does not accept it. China's announcement will not change how the United States conducts military operations in the region. This is a concern about which we have been very, very candid, and we've been very direct with the Chinese. The zone should not be implemented, and China should refrain from taking similar unilateral actions that we provide through this program. This new program will also help Vietnam to implement the Trans-Pacific Partnership. Once finalized, TPP will raise standards across the Asia-Pacific. We are working very closely with Vietnam and other regional partners in order to complete the TPP negotiations for the climate. And finally, we are working to strengthen regional security. We are expanding our collaboration. Vietnam, for the first time, will participate in the United Nations global peacekeeping operations. No region can be secure in the absence of $32.5 million in new U.S. assistance to Coast Guards. Sau chiến tranh Việt Nam, Ngoại trưởng Kerry đã từng trở lại Việt Nam nhiều lần. Tuy nhiên, đây là lần đầu tiên ông tới Việt Nam trong vai trò Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ. Ngoại trưởng John Kerry rời Hà Nội sáng 17 tháng 12 năm 2013, bay sang Phi Luật Tân để hoàn tất chuyến công du Trung Cận Đông và Đông Nam Á lần này của ông.